đi trước qua đang trình bày chúng ta. Xin mời. Professor Hong for the kind introduction, and I very much appreciate the opportunity to be here in Washington City with you. It is my second time that I have been here, and it was good to see old friends and to meet new people, and I think it's an important topic, so I greatly appreciate it. I appreciate the support to make it possible as well, and be able to talk about some new topics with you. It was a wonderful lecture that Dr. Ha gave us, and I will try to continue and build upon some of the points that Dr. Ha has mentioned. I'm also fortunate enough to be helped today greatly by my good friend Dr. Wu. So thank you, Dr. Wu. Vâng, trong thời gian chờ đợi các cái chiếu slide chính thức thì chúng tôi xin phép được bước qua các ý về lời chào mừng của bác sĩ Kala. Đây là lần đầu tiên, xin lỗi, lần thứ hai ông ấy đến thăm thành phố của chúng ta. Cách đây 6 năm thì đã có cơ hội ở trên Manchester tích nên một cái hiệp hội thảo với các đồng nghiệp của nước ngoài Indonesia và Việt Nam vẫn nắm sụng Sài Gòn đã rất là ước mong sẽ có dịp để thăm xuống đất nước của các bạn, đặc biệt là vùng sông Cửu Long, bởi vì nó có rất nhiều quan cảnh giống như là sông Mississippi của Louisiana ở nơi ông và ông cũng rất là hân hạnh được chia sẻ với đồng nghiệp của chúng ta phần tiếp nối như là ý kiến bác sĩ Hải trình bày để cung cấp các thông tin về vấn đề ngày hôm nay là chúng tôi sẽ nói chuyện với. So I will have slides that will be in English, and I hope that we will also have slides in Vietnamese so we can follow in different ways. And I will pause every few slides to ask Dr. Wu to translate the high points of the different slides. Và cũng như ý kiến thì với cái phần cung cấp thiết bị nghe nhìn, các anh chị được thấy là vừa mới song song với cái slide tiếng Anh thì sẽ có 2 slide tiếng Việt, và do vậy cái phần dịch thì cũng chỉ là lướt qua hoặc là tóm lại các cái ý chính để không mất thời giờ. Và các bạn cũng đã nghĩ rằng nếu ai đã có thường xuyên và nói trên internet thì không lạ gì về hình ảnh, và có rất nhiều những cái phần nói của cái video tape của vấn đề social care trên internet. While we are waiting for the slides to come up, I will make a few comments. In oncology, such an important area is supportive care. And we define supportive care as being anything in support of the patient other than the actual anti-cancer. Một trong những ý kiến mà chúng tôi cũng trao đổi được với giáo sư là đấy là nhấn mạnh trong lĩnh vực chăm sóc bệnh nhân ung thư thì lĩnh vực chăm sóc nâng đỡ, chúng ta dịch từ cái chữ supportive care là. Perhaps I can ask you the next slide. Can you show the next slide of both? So there are many roles of supportive care, and it is not only to reduce side effects, not only to improve quality of life, but also to allow us to safely and comfortably give the best anti-cancer treatment. Có nhiều mục tiêu trong cái việc thực hiện chăm sóc nâng đỡ cho bệnh nhân ung thư. Nó không chỉ là xử lý các cái tác dụng phụ, không chỉ là nâng cao chất lượng cuộc sống, mà vấn đề quan trọng là giúp cho bệnh nhân an toàn và được hưởng cái chất lượng cao nhất của việc điều trị. And there is also a very strong scientific basis when we talk specifically about the development of medicines to prevent nausea and vomiting and their use in the clinic. Và trong cái bối cảnh đó thì còn điều rất quan trọng là chúng ta nói về vấn đề điều trị cũng như là dự phòng việc nôn ói trong quá trình ung thư gây ra. When we talk about new anti-cancer drugs, it is when we think of drugs such as Herceptin, such as gefitinib, we think of attacking a receptor, blocking a receptor or an expression of the cancer, the first arrow. And what is important
And what is important, though, is not only that this is an important receptor, but also that the receptor is an activating mutation or an activating pathway. It is even better when we understand the mechanism and when we have a drug that affects that mechanism. Một trong những vấn đề hiện nay chúng ta nói đến là kích nhắm trong điều trị. Thế thì cái tầm quan trọng đó nó có nhiều yếu tố các bạn thường hay quen thuộc với, ví dụ như là viên thuốc septidin nhắm mục đích trong điều trị ung thư phổi, ung thư bồn nhỏ trên xang. Thì ở đây các bạn cũng thấy rằng khi chúng ta xác lập được một cái đích, chúng ta biết rằng cái sự tăng luyện cái đích này nó sẽ theo cơ chế nào, và qua đó chúng ta sẽ khắc phục bằng các cái thuốc cho nó phù hợp với cơ chế đó. And we have reached this with antiemetics in the fact that we have we know the pathways, we know the mechanisms, and we have drugs to block these pathways. So these are the pathways that we have to consider when we consider emesis, and the pathways that we need to block. But in fact, it is only 3 pathways that are particularly important, 3 pathways when it comes to treating or preventing vomiting. Và khi mà xác lập được những cái con đường đó thì chúng ta sẽ kiếm ra được biện pháp để khắc chế một cách thích hợp. Các bạn thấy là phản xạ nôn thì nó có rất nhiều những cái con đường, trong đó 3 cái con đường màu xám là các cái dopamine, các bạn các thụ thể D2 của nó, các chất serotonin và các cái thụ thể 5-HT3, cũng như là những cái chất để thụ thể của neurokinin. Đây là cái đích mà người ta sẽ nhắm vào trong điều trị chúng tôi nhiều hơn. And we will discuss 2 of these important pathways in great detail in the next several minutes. Và hôm nay chúng ta sẽ bàn cái để chi tiết hơn của 2 trong 3 cái con đường này trong những cái slide kế tiếp. Receiving chemotherapy. And when we talk about it, we need to see how much progress have we made, and it is dramatic. Over the last 30 years, we've gone from almost no control to the fact that if we use the newest medications, we can have control complete control in over 75% of our patients. Tầm quan trọng của việc xử trí chống nôn, dự phòng nôn do hóa trị thì chúng ta cũng đã biết rồi, và chúng ta điểm lại những tiến bộ chính nhờ những cái thuốc, các tiến bộ ở trong những thập niên vừa qua. Chúng ta thấy rằng thập niên 80 hầu như không bệnh nhân nào được kiểm soát nôn có hiệu quả, thì đến thời điểm hiện nay 2010 người ta đã kiểm soát nôn có hiệu quả trên 85% hoặc 75% tùy phát độ. But if we are to move from the year 2000, the control in the year 2000 to 2010, then we must use the newest agents and we must follow the guidelines. Và các bạn nhìn thấy là chỉ trong vòng một thập niên 2000 đến 2010 thì chúng ta đã được một tỷ lệ đáng kể hơn 10% trong lĩnh vực kiểm soát nôn trên hóa trị ung thư, thì tỷ lệ nó đã giảm hẳn xuống. If we have the complete control of nausea and vomiting, then the patient scores their quality of life 3 days later as identical to the quality of life before receiving chemotherapy, provided we have the complete prevention of nausea and vomiting. Nhưng nếu mà bạn kiểm soát được hoàn toàn triệu chứng nôn trong hóa trị ung thư thì các cái chỉ số liên quan đến lợi sống hầu như vẫn giữ nguyên sau 3 ngày bệnh nhân được hóa trị. But if we fail to control nausea and vomiting completely, the patient has a sudden 1/3 fall off in their quality of life. Còn nếu không thì các bạn thấy các chỉ số này nó giảm được chỉ vào 1/3. And I know of nothing else that we do in oncology related to chemotherapy time that has such a profound and rapid effect on quality of life. Các bạn thấy trong lĩnh vực ung thư thì không có cái điều trị cái phương pháp can thiệp nào mà nó làm xấu đi cái cuộc sống một cách nhanh chóng như vậy. The goal in our research is not just to do better, but is to have complete elimination of nausea. Again, requires following guidelines and using the very best agents in the best way. Và trong lĩnh vực này thì phải nói chúng ta đã đạt được cái kết quả rất là tốt trong lĩnh vực chống nôn, nhưng mà không được tốt bằng trong khi chúng ta phải kiểm soát cái dấu hiệu buồn nôn của bệnh nhân. Now, we felt that there are 4 areas that we needed to explore
if we are to achieve this goal of complete elimination. We know that we must do better, and we know that the evidence is important by this study that was conducted in 6 countries. And if we look at this, the green bars represent what we as doctors and nurses thought would be the control of emesis for our patients, and the red bars exactly what happened to the patients in terms of acute nausea and vomiting, CAP, or delayed nausea and vomiting, TRE. So we were very good in predicting the amount of acute nausea and vomiting, CAP. We were very close to what really happened to the patients. But what's important to realize is that in delayed emesis, delayed nausea and twice as much delayed vomiting as to what we had predicted would actually occur for our patients. Một điều hết sức quan trọng để phải nghĩ rằng nếu như các thầy cô, các bác sĩ và điều dưỡng nhận định đúng, đánh giá đúng tình trạng nôn sớm của bệnh nhân, thì ngược lại trong tình huống nôn trễ, chúng ta chỉ đánh giá được phân nửa trường hợp thôi mà thôi. Và cũng một lần nữa thì các thầy thuốc chúng ta cũng phải nhận định cho đúng mức cái tầm quan trọng của vấn đề mình đang phải xử lý là như thế nào. And this was realized when we looked at these studies, which were important. These are the results of randomized double-blind trials in women. And what you see here that was a big surprise was that we do no better in controlling the emesis with anthracycline and cyclophosphamide than we do with cisplatin. And still, 1/3 of all the patients in the first 24 hours of still experience vomiting. Cisplatin, những bệnh nhân này đều được nhận dexamethasone và ondansetron điều trị trong chu kỳ đầu, thì các bạn thấy rằng có 1/3 số bệnh nhân vẫn tiếp tục nôn ói sau 24 tiếng hóa trị. And so this is only for acute emesis with ondansetron and dexamethasone. When we look at delayed emesis, we can see that the control is even less using the older medicines of dexamethasone, anthracycline, cyclophosphamide, or cisplatin are controlled, are free of emesis. Và sau ngày đầu tiên đó các bạn cũng thấy rằng tình còn tệ hại hơn phân nửa số bệnh nhân lại phải tiếp tục nôn ói. Và các bạn thấy đây là những cái phối hợp AC và cisplatin là một cái phối hợp hay được sử dụng rộng rãi trong điều trị các dạng bệnh ung thư. So this evidence told us that we have to do better. These 11 trials comparing dexamethasone plus a serotonin 5-hydroxytryptamine type 3 receptor antagonist with just the serotonin antagonist. Các chứng cứ đã rõ ràng. Bạn thấy là qua 11 các nghiên cứu thì khi mà chúng ta thêm vô dexamethasone thì rõ ràng nó làm tăng lên hiệu quả hơn 50% nữa trong vấn đề hiệu quả chống nôn phối hợp với ondansetron. So it still remains an important agent for us to add. Now, there is a recent study that says, yes, we need to give dexamethasone on day 1, but if we use palonosetron, do we still need to continue with the dexamethasone after day 1? Và đây chúng ta thử xem một nghiên cứu mới hơn được thiết kế dexamethasone và polonesetron ngày 1, sau đó tiếp tục duy trì dexamethasone ngày 2 và ngày 3. In this randomized trial, everyone got palonosetron and dexamethasone on day 1, but after day 1, in this arm there were no further antiemetics, and in this arm they continued with dexamethasone. And as you can see, the results are very similar, showing that in AC, it may not be necessary to continue with dexamethasone. Và một điều lý thú thì chúng ta thấy rằng dexamethasone tăng cường cái hiệu quả của các loại kháng cái ondansetron bình thường. Nhưng nếu chúng ta sử dụng một cái, theo nghiên cứu này sử dụng một loại kháng cái setron mới là polonesetron với cái liều 0,5 mg/v thì các bạn thấy rằng hầu như hai nhóm bệnh nhân có hoặc không có duy trì dexamethasone đều hiệu quả tương đương nhau, điều rất sức ngạc nhiên. Now focus on the most important class of agents
serotonin antagonists that form the center of our anti-emetic care. Và do vậy ta sẽ xem lại cái sự lựa chọn của các kháng serotonin như thế nào. So we know a great deal about these agents and where they act. We know that the 5-HT3 receptor is unique among the more than 12 types of serotonin receptors that have been identified. Chúng ta đã biết được cái đích để mà các thuốc điều trị chúng nó nhắm vào đâu. Đối với thụ thể trên bảng các bạn thấy là thụ thể hình ảnh của cái thụ thể 5-HT3. Its structure is made up of 5 subunits, A, alpha, and beta, and we know that the serotonin naturally binds to this receptor between the A and B subunits. And we have these older trials that if we look at the older trial, we can see that ondansetron plus Dex and granisetron plus Dex yielded the identical results. Somehow we have yielded the identical results overall. Và cho thấy thì các cái thuốc mà cái nhóm kháng thụ thể 5-HT3 rất là quan trọng. Các bạn xem nghiên cứu cũ để xử trí chống nôn sớm khi mà kết hợp dexamethasone với một loại kháng HT3, dù đó là ondansetron hoặc là nó là granisetron, thì chúng ta cũng kiểm soát được 80%. Studies for our patients must have shown a difference, and this is one of those trials. Và tuy rằng đó là trong cơ chế nhưng cũng cần phải có các nghiên cứu lâm sàng thông qua các thử nghiệm để mà thuyết phục. And Dr. Ha showed you some of these results. Halonoxitron at 2 different doses, low approved dose, 3 times the dose, versus in one study ondansetron or another study dolasetron. Và đây các bạn thấy người ta làm các thử nghiệm so sánh ondansetron ở 2 mức liều 0.25 hoặc là 0.75 để so với các cái loại kháng serotonin cũ, ondansetron và dolasetron. And overall, these were the results. If we look at the orange bar, which is halonoxitron, we see a modest benefit in acute CAP emesis and a large benefit in delayed emesis for the halonoxitron orange bars over the ondansetron or dolasetron. Và kết quả là ondansetron với cái liều 0.05 thì cũng cho hiệu quả cao hơn ondansetron hoặc là dolasetron, kể cả trong tình huống cấp sớm 0.24 giờ hoặc là muộn sau đó. And if we look with a little bit more detail at these studies, just in the almost 700 patients with breast cancer, we can see that there was no difference between the low or high dose of halonoxitron, and that the biggest difference that either dose of halonoxitron had over ondansetron or dolasetron was in delayed emesis or all 5 days complete control. Và nếu chúng ta xem một cách chi tiết hơn thì đối với đối tượng là những bệnh nhân ung thư vú thì chúng ta ghi nhận điều gì? Thứ nhất là không có sự khác biệt về mặt hiệu quả giữa hai mức liều 0.25 hoặc là 0.75. Thứ hai là hiệu quả của các cái ondansetron thì cao hơn ondansetron và dolasetron, đặc biệt là trong những cái tình huống chống nôn muộn, tức là ngày thứ 2, ngày thứ 5 cao hơn rõ rệt. And of great importance in supportive care was the fact that the side effects were not more with the longer acting halonoxitron, more active halonoxitron than over ondansetron, and that we know how to control these side effects with simple medications if necessary. Và các bạn cũng thấy rằng bên cạnh hiệu quả thì rõ rệt, nhưng các cái tác dụng phụ thì cũng không khác biệt gì nhiều. Các tác dụng phụ như là nhức đầu, đau có hoặc là chóng mặt thì cũng tương tự như là các cái loại thuốc thế hệ cũ. And this provided the first evidence leading towards the guidelines